Chào mừng các bạn trở lại với kênh. Với kinh nghiệm 10 năm chinh chiến trong giới sáng tạo nội dung bóng đá trên YouTube, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau quay ngược dòng thời gian, trở về giai đoạn hậu Sir Alex Ferguson đầy biến động tại Manchester United. Trong suốt 26 năm dưới thời Sir Alex, Man United đã sưu tập tới 38 danh hiệu và trở thành một trong những câu lạc bộ được yêu mến nhất toàn cầu. Tuy nhiên, trong 2 năm dẫn dắt quỷ đỏ, Ole Gunnar Solskjaer lại không giành được danh hiệu nào. Dù vậy, giai đoạn hậu Sir Alex, Man UTD vẫn có được 5 chiếc cúp, bao gồm 2 siêu cúp Anh, 1 FA Cup, 1 League Cup và 1 Europa League, dưới sự chèo lái của 3 vị huấn luyện viên khác nhau. Câu lạc bộ đã nỗ lực tìm kiếm một thuyền trưởng mới phù hợp với triều đại mới. Vậy, những vị huấn luyện viên này đã mang đến triết lý chiến thuật như thế nào cho Man United? Video này, chúng ta sẽ cùng giải mã nhé! Rõ ràng, ban lãnh đạo Man UTD khi đó dường như không có một kế hoạch chuyển giao rõ ràng. Điều này được thể hiện qua chiến lược lựa chọn huấn luyện viên khá ngẫu hứng của họ. Ban đầu, họ chọn David Moyes, một huấn luyện viên rất được kính trọng ở Premier League, nổi tiếng với khả năng phòng ngự. Sau đó, họ chuyển hướng hoàn toàn sang Louis van Gaal, một chiến lược gia lừng danh ở giai đoạn cuối sự nghiệp, người được biết đến với triết lý kiểm soát bóng. Và cuối cùng, họ đặt niềm tin vào Mourinho, một huấn luyện viên cá tính, thực dụng và giỏi thích ứng. 3 vị huấn luyện viên này có phong cách chiến thuật và tư tưởng bóng đá hoàn toàn khác biệt, không có sự liên kết rõ ràng. Chúng ta sẽ bắt đầu phân tích từ chiến thuật của David Moyes. Dấu ấn lớn nhất của ông bao gồm việc đưa Marouane Fellaini về Old Trafford trong kỳ chuyển nhượng mùa hè và Juan Mata vào mùa đông. Do ngân sách chuyển nhượng không quá đủng đỉnh, việc chiêu mộ Mata một phần là do vấn đề chấn thương của Robin van Persie, người đã phải nghỉ thi đấu 102 ngày và bỏ lỡ 22 trận trong mùa giải đó. Trong đội hình ưa thích của Moyes, Wayne Rooney ban đầu đá ngay sau van Persie, cặp đôi này đã ăn ý từ mùa giải cuối cùng dưới thời Sir Alex. Tuy nhiên, vì van Persie chấn thương, Mata được bố trí đá số 10, đẩy Rooney lên vị trí tiền đạo. Đội hình thi đấu thường là 4-2-3-1. Một vấn đề lớn dưới thời Moyes là sự kém hiệu quả của hàng tiền vệ. Ở Everton, Fellaini chủ yếu đá tiền đạo lùi, nhưng Moyes lại kéo anh về đá cặp tiền vệ trụ cùng Michael Carrick. Dù Fellaini cũng chơi vị trí này ở tuyển Bỉ, anh thường bị chỉ trích vì khả năng chuyền bóng hạn chế, làm chậm nhịp độ tấn công. Kết quả là khi bóng đến giữa sân, lối chơi thường bị trì trệ ở khu vực này. Hơn nữa, do thể chất của Fellaini và Carrick không quá vượt trội, phạm vi hoạt động của hàng tiền vệ khá nhỏ. Rooney cũng là một yếu tố. Khi đá tiền vệ tấn công, anh có xu hướng lùi sâu về phía cặp tiền vệ trụ để dùng những đường chuyền dài mở biên tạo cơ hội. Trong khi đó, Mata lại thích hoạt động gần tuyến giữa hơn, tìm cách đưa bóng cho tiền đạo. Điều này khiến cặp tiền vệ trụ của Man United thường xuyên chịu áp lực rất lớn. Moyes cố gắng giải quyết vấn đề này bằng cách tận dụng tối đa hành lang cánh. Thực tế, dưới thời ông, Man UTD ít tấn công trung lộ hơn hẳn, thay vào đó là đẩy mạnh tấn công biên. Hai tiền vệ trụ ít khi dâng cao, nhưng lại khu vực đó cho hai hậu vệ biên Patrick Evra và Rafael da Silva thường xuyên dâng lên tham gia tấn công, đặc biệt là Rafael bên cánh phải với những pha chồng biên sắc bén, tạo ra nhiều cơ hội tạt bóng. Tuy nhiên, vì cả Rafael và Antonio Valencia đều thuận chân phải, họ thiếu đi khả năng đi bóng cắt vào trong, khiến đối phương dễ dàng đoán được ý đồ tấn công. Bên cánh trái, Ashley Young có thể cắt vào trong dứt điểm hoặc tạt bóng, đồng thời cũng hoạt động rộng ở biên, còn Evra cũng tích cực dâng lên hỗ trợ. Young cũng tham gia phòng ngự, bù đắp cho việc Evra đã lớn tuổi và chậm hơn. Tạt bóng là một vũ khí tấn công quan trọng của Man United thời Moyes. Họ là đội có số lần tạt bóng trung bình mỗi trận cao nhất Premier League. Lối chơi này hiệu quả hơn khi có cả Rooney và Van Persie trên sân, nhưng chấn thương của Van Persie khiến Rooney thường là điểm đến duy nhất trong vòng cấm. Fellaini chỉ xuất hiện trong vòng cấm khi đội cần tăng cường sức tấn công. Do khởi đầu mùa giải không suôn sẻ và chiến thuật quá đơn giản, dễ bị bắt bài, David Moyes sớm bị sa thải. Người thay thế ông là huấn luyện viên người Hà Lan đầy cá tính, Louis van Gaal. Van Gaal nhận được ngân sách chuyển nhượng dồi dào hơn ở giai đoạn đầu. Các bản hợp đồng đáng chú ý bao gồm Angel Di Maria, Anthony Martial, Morgan Schneiderlin, Memphis Depay, Marco Rojo, Dali Blay, Radamel Falcao và Bastian Schweinsteiger. Trong 2 mùa giải cầm quân, ông áp dụng nhiều sơ đồ chiến thuật khác nhau, phổ biến nhất là 4-2-3-1, 4-1-4-1 và biến thể của 3-5-2. Dù cấu trúc đội hình có thay đổi, các nguyên tắc chiến thuật cơ bản vẫn được giữ vững. Tỷ lệ kiểm soát bóng của Man United tăng từ 54% thời Moyes lên 59% dưới thời Van Gaal. Đội bóng thường xuyên tổ chức tấn công từ tuyến dưới, với Blay và một tiền vệ thuần túy thường bắt đầu quá trình luân chuyển bóng ở vị trí trung vệ. Lối chơi tấn công của họ rất có tổ chức, cầu thủ đứng đúng vị trí, các phương án tấn công đã được thiết lập sẵn, cầu thủ nhận bóng biết trước mình sẽ chuyền cho ai ngay cả trước khi bóng đến chân. Tuy nhiên, hàng tiền vệ vẫn tiếp tục là một vấn đề. Di Maria, dù rất tích cực và giỏi đi bóng, có thể chơi nhiều vị trí nhưng nhanh chóng mất chỗ đứng. Hàng tiền vệ mới bao gồm Schneiderlin, Ander Herrera và Schweinsteiger đều có khả năng kiểm soát bóng, nhưng họ thiên về giữ bóng hơn là tạo cơ hội tấn công. Rooney đôi khi lùi sâu để tạo cơ hội, nhưng Van Persie sa sút phong độ và hay chấn thương, khiến Rooney thường xuyên bị mắc kẹt ở khu vực giữa sân. Tất cả những điều này khiến Man United dễ dàng đưa bóng đến phần sân đối phương, nhưng lại thiếu đột phá ở khu vực 1/3 sân cuối cùng, khác với các đội bóng kiểm soát bóng thành công thường.
chú trọng tốc độ luân chuyển, lối chơi của Van Gaal có phần quá máy móc khi kiểm soát bóng, khiến đối thủ dễ dàng đối phó. Điều này cũng liên quan đến đặc điểm của các tiền vệ. Vì vậy, khi đối thủ phòng ngự lùi sâu, Man United thiếu không gian và không thể dùng những đường chuyền chính xác để xuyên phá. Các tiền đạo cũng chủ yếu nhận bóng quay lưng về phía khung thành, làm nhiệm vụ chim mồi, chứ không phải mẫu tiền đạo di chuyển tạo khoảng trống mà fan Man United yêu thích. Tuy nhiên, một điểm sáng dưới thời Van Gaal là khả năng phòng ngự. Đội bóng thể hiện tốt khi không có bóng, duy trì cấu trúc đội hình chặt chẽ và áp dụng pressing tầm cao ở tuyến trên. Ngay khi giành lại bóng, họ nhanh chóng thực hiện phản công. Trong mùa giải đầu tiên, họ là đội pressing hiệu quả nhất Premier League, giành lại bóng sau mỗi 7.13 đường chuyền của đối thủ. Mùa thứ hai cũng duy trì chỉ số tương tự. Dù Van Gaal giúp Man Utd giành FA Cup, phong cách bóng đá của ông không được số đông ủng hộ và ông nhanh chóng bị sa thải. Man Utd lại tiếp tục hành trình tìm kiếm huấn luyện viên bằng cách chiêu mộ Jose Mourinho, một người đã chứng tỏ được sự thành công. Dưới thời ông, câu lạc bộ chiêu mộ Victor Lindell, Eric Bailly, Fred, Nemanja Matic, Henrikh Mkhitaryan cùng các ngôi sao lớn như Romelu Lukaku, Alexis Sanchez, Zlatan Ibrahimovic và Paul Pogba. Mourinho thường sử dụng sơ đồ 4-3-3, đội bóng hiếm khi tổ chức tấn công từ tuyến dưới bằng những đường chuyền ngắn, thay vào đó, lối đá dài trực diện được ưu tiên hơn. Trong một số trận đấu, Mourinho thậm chí còn để Fellaini đá vị trí số 10 để tận dụng khả năng tì đè, làm tường, hoặc dùng Ibrahimo và Lukaku với vai trò tương tự. Vấn đề ở hàng tiền vệ lại tiếp tục đeo bám Man Utd dưới thời Mourinho. Rooney và Jesse Lingard được thử nghiệm ở vị trí số 10, còn Pogba thường xuyên đá chính trong cặp tiền vệ trụ. Pogba thực sự giúp đội đẩy bóng lên phía trước nhờ những đường chuyền dài xuất sắc, nhưng điều này lại hạn chế khả năng sáng tạo của anh ở khu vực 1/3 sân cuối cùng. Pogba có thể đi bóng xuyên phá hàng thủ đối phương một cách dễ dàng, nhưng điều đó lại khiến người đá cặp tiền vệ trụ bị đơn độc. Điều này dẫn đến việc hàng tiền vệ trở nên dễ tổn thương khi đội chuyển đổi trạng thái từ tấn công sang phòng ngự. Đây là lý do tại sao Mourinho chiêu mộ Matic ở mùa giải thứ hai, người có khả năng bọc lót tốt hơn cho khoảng trống Pogba để lại. Vị trí số 10 luôn là một vấn đề nan giải, khi Rooney dần không còn là lựa chọn hàng đầu và Lingard không đáp ứng được kỳ vọng. Kết quả là Man Utd gặp khó khăn trong việc tạo cơ hội ở khu vực 1/3 sân cuối cùng. Vì vậy, bất kỳ ai đá chính bên cánh phải cũng phải gánh vác vai trò này. Thông thường, Mata sẽ bó vào trung lộ, tạo không gian cho Valencia tràn lên chồng cánh. Bên cánh trái, Martial, Sanchez hay Rashford đều có xu hướng đi bóng cắt vào trong, đã giống như những tiền đạo cánh bó vào trung lộ, inverter winger. Điều này khiến khu vực trung lộ trở nên quá đông đúc khi tấn công, còn các hậu vệ biên lại không có khả năng tạt bóng tốt. Trớ trêu thay, Man United, đội bóng từng rất giỏi tận dụng các quả tạt, lại gặp khó khăn ở khía cạnh này dưới thời Mourinho. Mặc dù Mourinho đã mang về danh hiệu cho câu lạc bộ, nhưng ông cũng nhanh chóng bị sa thải. Man United trong kỷ nguyên hậu Sir Alex đã gặp rất nhiều khó khăn trong việc tìm lại con đường dẫn đến vinh quang truyền thống. Bạn nghĩ sao về triết lý của ba vị huấn luyện viên này tại Old Trafford? Ai là người để lại dấu ấn rõ nét nhất? Hãy cùng bàn luận ở phần bình luận nhé!